Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh Sen Đá của Tâm. Đã lâu rồi thì Tâm không có ra những cái clip mới cho mọi người, bởi vì Tâm đang trong cái quá trình mà sửa lại cái vườn của mình. Thì nhân cái lúc mà chuyển vườn này thì Tâm cũng sẽ chia sẻ với mọi người một số những cái vấn đề ngày hôm nay. Đó chính là làm sao để hạn chế cái việc sen đá của mọi người bị mất màu trong quá trình mọi người chuyển vườn. Hy vọng cái clip này sẽ giúp đỡ được cho mọi người trong cái việc mà giữ cái sen đá của chúng ta không bị mất màu nhé. Rồi, đầu tiên á thì mọi người đã biết thì sen đá nếu mà ở trong cái khu vực mà không đủ ánh nắng á thì nó sẽ bị mất màu và mất dáng rất nhiều. Mọi người lúc bình thường thì chúng ta sẽ vườn của mình nó sẽ đầy đủ nắng thì lúc đó cái sen của chúng ta sẽ không bị mất màu, nhưng trong quá trình mọi người chuyển vườn hay là dọn vườn gì đó sẽ có một số trường hợp là mọi người không còn chỗ để nữa, thì chúng ta làm sao để cho cái sen của chúng ta nó không có bị mất dáng quá nhanh. Thì tầm khoảng 2 tuần lễ thì cách này vẫn có hiệu quả một chút nha mọi người. Đầu tiên á thì trước khi mọi người vận chuyển cây, mọi người có ý định mà sửa vườn hay là dời cây đi á, thì mọi người cần phải để cho cái cây chúng ta thật là khô, không tưới gì hết nha. Đặc biệt là thí dụ một tuần trước khi mọi người chuẩn bị dời vườn thì chúng ta sẽ không tưới gì hết. Cách này á vừa có thể giữ được cho cây của chúng ta không bị rụng lá này, đặc biệt là hồng mập. Khi mọi người để hồng mập nó héo á, nó thiếu nước trầm trọng á, thì cái lá nó sẽ rất là mềm mọi người. Đặc biệt hồng mập mọi người để ý đi, khi mà cái mọi người để tưới nó đầy đủ nước á, cái lá nó sẽ rất là cứng và đụng vào là có thể gãy liền. Do đó trong quá trình vận chuyển thì chúng ta không thể nào tránh khỏi cái việc là cây sen của chúng ta bị gãy lá được. Nhưng hồng mập khi mọi người để cho nó mềm, nó thật là khô á, thì lúc đó chúng ta vận chuyển sẽ rất là dễ dàng và đỡ cho chúng ta trong cái việc là bị gãy lá hơn. Cái thứ hai đó chính là khi mọi người dời cây vào, nếu có thể chúng ta hãy dời cây ở đây vị trí có ánh sáng nha. Như ở đây chỗ của Tâm thì quá chật rồi, không có thể dời được, thì Tâm dời nó ở vị trí này là hầu như không có ánh nắng lẫn ánh sáng luôn. Ở đây Tâm sẽ cho mọi người xem, ở trên đây là mái nè, đó, rồi ở dưới đây là cây, hầu như là không có ánh nắng vào đây luôn, cho nên cây mọi người sẽ thấy biểu hiện của cái việc là cây sen bị thiếu nắng. Ở đây lá của hồng mập sẽ bắt đầu chuyển màu xanh đây nè, từ trong đây nó sẽ xanh trở ra và phần thân nó sẽ bắt đầu thưa ra nè. Đó, như thế này. Ở những cái cây đây bây giờ đang trong tình trạng bị thiếu nắng nè mọi người. Đó. Và cái điều tiếp theo quan trọng đó chính là, thứ nhất mọi người phải để cây ở trong cái vị trí tối thiểu là có ánh sáng, còn trong trường hợp bắt buộc nữa thì chúng ta cứ để ở đó. Và tuyệt đối không được tưới nha mọi người. Tuyệt đối không được tưới trong cái quá trình mọi người để cây tạm thời này. Tại sao? Ở cái vị trí mà không có đầy đủ nắng như ở trong vườn của chúng ta á, nếu mọi người tưới vào thì cây của chúng ta sẽ bắt đầu hấp thụ cái lượng nước đó, và khi có dinh dưỡng nhưng lại không có ánh nắng để quang hợp thì cây sẽ bắt đầu dài cái phần thân lên và màu sẽ mất cực kỳ nhanh luôn. Đó, đối với những cây mà các bạn đang giữ dáng thì chúng ta không nên dùng cách này, tại vì sau này cái việc hồi phục nó, đặc biệt là những cái dòng sen đài á mọi người, thì nó sẽ cao rất là nhanh và sẽ mất cái dáng, mọi người sẽ phải bắt buộc phải cắt ngang để giữ lại được cái form dáng của nó. Ở đây nè mọi người sẽ thấy những cái cây bắt đầu nó dài lên hết rồi nè. Đây Tâm đã để được khoảng gần 2 tuần thì phải, 2 tuần lễ. Đó, thì mọi người có thể thấy nó sẽ dài lên như thế này. Và mọi người cứ yên tâm là cái việc không tưới thì nó không có sao đâu mọi người. Nó này Tâm để hồi đợt hè khoảng 2 năm trước là Tâm cắt nước gần hơn cả tháng trời vẫn không sao. Thậm chí 2-3 tháng luôn, một số loại sen để 2 tháng 3 tháng không tưới vẫn không sao đâu mọi người. Đó, thì chúng ta không tưới thì nó sẽ không có dinh dưỡng, thì nó sẽ đỡ bị mất cái phơm hơn là việc mọi người cứ để ra mà mọi người cái cây của mình nó không có nước thì sợ nó không sống được, thì chúng ta tưới nước vào. Như vậy thì làm cho việc mất dáng của cây của chúng ta sẽ trở nên nghiêm trọng hơn. Tâm sẽ cho mọi người xem những cái cây khác Tâm để ở những cái chỗ khác nha. Ở đây Tâm lại trở về cái chỗ mà lúc trước Tâm trồng sen từ ngày đầu tiên nè.
Mọi người có thể thấy ở đây thì mình có cái vị trí là nắng buổi sáng và nắng buổi chiều ở bên đây. Và buổi trưa thì hầu như là không có nắng, khu này cũng rất là thoáng gió. Ở đây thì Tâm sẽ để một số những cái chậu sen nhỏ mà mình không tiện di chuyển đi nhiều á, và cũng không có cần quá nhiều nắng, thì mình sẽ di chuyển ở đây. Ở đây thì mình để la ui nè, sỏi hồng. Ở đây thì hiện tại gió, mọi người có thể thấy gió đang thổi nè. Hawathia thì cũng không cần quá nhiều nắng cho nên mình cũng để ở đây luôn. Đây sỏi nè, sen tim nè. Mọi người sẽ để ý là những cái cây mà không cần nhiều nắng thì đặc biệt là màu xanh rồi đó, thì chúng ta sẽ để ở những cái vị trí nào trong nhà mọi người cảm thấy là khu đó nắng ít thì chúng ta có thể để nó được ở đó. Các bạn cần phải phân loại ra nha, loại nào mà nó cần nhiều nắng, loại nào mà nó không có cần quá nhiều nắng đó, để chúng ta có thể biết được là chúng ta sắp xếp như thế nào cho nó hợp lý. Ở đây thì mình vẫn chưa tưới lần nào hết trơn á, mình cứ để cho nó khô như vậy thôi. Nếu mà tưới vào rồi thì nó sẽ rất là dễ bị mất dáng mọi người. Đây là toàn bộ cái khu này. Rồi chúng ta sẽ đến với khu thứ ba nha. Rồi, đây là khu vực thứ ba mà Tâm muốn giới thiệu cho mọi người. Khi mọi người sau khi đã phân chia ra đầy đủ những cái loại sen nào mà cần nắng lẫn loại nào mà không cần nắng, thì chúng ta có thể sắp xếp cái vị trí của nó cho hợp lý. Ví dụ như ở đây thì những cái cây sen mà Tâm để là những cái loại mà cần nhiều nắng thì Tâm sẽ chuyển hết qua bên đây. Đó. Ví dụ như Monroe đồ nè, thì khu này nói chung là không phải là nhiều nắng lắm đâu mọi người, nó chỉ có nắng sáng thôi, nhưng mà lượng nắng cũng sẽ tương đối là nhiều hơn so với cái bên nhà của Tâm. Mình buộc phải để đỡ nó ở đây, nhưng thật ra nó cũng mất màu lắm á mọi người. Mọi người để ý nè, nắng nó không có đủ cho nên là những cái cây sen của chúng ta nó sẽ lên cái màu xanh xanh như vậy nè. Tại vì nó chỉ là nắng một buổi sáng thôi, và nó không có đầy đủ như cái vườn của Tâm bên kia. Tâm đã di chuyển qua đây hầu như là khá nhiều những cái cây sen của mình. Monroe nè. Nói chung là khu này chúng ta cũng chỉ để tạm thôi mọi người, thì cố gắng hạn chế đến mức tối thiểu cái việc mà cây sen của chúng ta nó bị mất màu trong cái quá trình mà chúng ta sửa chữa cái vườn á. Thì chúng ta tìm một cái vị trí, nói chung là cố gắng giảm thiểu thôi, chứ cái việc mà nó bị mất form mất dáng là nếu mà mọi người á để cái vị trí không có nắng thì bắt buộc đó là chuyện phải xảy ra rồi, hầu như là chúng ta không thể nào mà tránh được đâu. Chúng ta hạn chế càng ít càng tốt, và đặc biệt thì nhớ là không tưới nha. Đây là dặn lại là không tưới nha. Tưới vào thì cái việc mất form mất dáng sẽ diễn ra càng nhanh hơn nữa đó. Rồi cứ để cho nó héo đi, sau này dù gì khi mà chúng ta vận chuyển trở lại vườn á thì nó héo một chút xíu thì cái lá nó sẽ ít rụng hơn đó mọi người. Rồi, cái clip hôm nay của Tâm đến đây là kết thúc. Xin cảm ơn mọi người rất nhiều. Hy vọng là mọi người sẽ có một cái nhìn tổng quan hơn cho cái việc là sau khi di dời sen thì làm thế nào để cho nó đỡ mất dáng trong cái quá trình mà chúng ta sửa chữa vườn của mình nhé.
Xin cảm ơn mọi người rất nhiều. Hẹn gặp lại mọi người ở khu vườn mới sắp hoàn thành của Tâm nha.